Chết tiệt, anh ta quay lại rồi. Tôi là Lão Vương, vừa lên giường hàng xóm. Thật không may là chồng cô ấy Đại Khang nửa đêm mang hoa về nhà. Tôi đang trốn dưới gầm giường. Anh thật lãng mạn. Em yêu anh. Phải không? Nếu đã yêu chót rồi, vậy thì thật sự phải chớt đó nhá. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Tại sao Đại Khang đột nhiên muốn rớt cô ấy? Hắn gần như đột nhiên hung hăng, không báo trước. Chỉ đặt Tiểu Mai lên giường rồi bóp cổ thật chặt. Sau khi ra tay rõ ràng là có tính toán trước. Sau khi không có động tĩnh, tôi nghe được Đại Khang nói nửa, câu cuối cùng cũng chớt rồi. Chớt tiệt, tiếp theo là thằng khốn đó rồi. Thì ra Đại Khang biết Tiểu Mai có đàn ông rồi. Tôi run rẩy, không dám thở mạnh. Nhẹ nhàng rút điện thoại ra, chắc chắn rằng nó có hoàn toàn im lặng không. Tôi gần như hét lên. Chẳng lẽ Đại Khang biết tôi chính là người đàn ông đó sao? Nhưng may mắn, dường như anh ấy không biết tôi đang trốn dưới gầm giường. Tay tôi run run và cúp điện thoại của Đại Khang, sau đó nhận được WeChat. Tăng ca, đang họp, có chuyện gì không? Không sao, muốn tìm Vương ca để ăn khuya. Mấy giờ cậu đi làm về, chúng ta ăn một bữa nhé. Nhiều việc lắm, không nói trước được. Cậu dẫn vợ cậu X, hôm khác tôi về. Sau khi gửi tin nhắn xong, tôi bình tĩnh suy nghĩ xem phải làm gì tiếp theo. Không cần phải nghĩ, phải báo cảnh sát. Gọi điện thoại rõ ràng là không thích hợp, lộ một chút động tính thì tôi sẽ chớt. Lúc này tôi nhớ đến một nhóm WeChat. Bên trong là sau khi tôi đến đây, mấy người bạn chơi bóng rổ. Không có lợi ích, chỉ là chơi bóng, uống rượu, ăn khuya, rất thuần khiết. Yêu cầu họ giúp đỡ hẳn là khả thi. Đúng lúc tôi nghĩ vậy, giường lại bắt đầu rung chuyển một chút. Con mẹ nó, sao lại nặng thế? Tôi quay đầu lại nhìn. Tiểu Mai bị người ta vứt ra khỏi giường rồi. Lúc đó, cô ấy giống như đang nhìn tôi. Tôi đã sợ hãi trong một lúc. Hoàn hồn lại, nhanh chóng tắt màn hình điện thoại đi. Nếu như Đại Khang ngồi xổm xuống xử lý thi thể sẽ nhìn thấy tôi. Cứ như vậy yên lặng qua hơn 10 giây, Đại Khang vẫn chưa bắt đầu xử lý thi thể của Tiểu Mai. Thay vào đó, tôi nghe thấy giọng nói của anh ấy. Em yêu, anh làm xong rồi, nói trước rồi. Nhưng mà, em nghe anh nói, chỗ anh xảy ra một tình huống nhỏ. Đời mày, Lão Vương hắn lại không có nhà, nói là tăng ca, bình thường hắn không làm việc nhiều vậy đâu. Có thể cả tối nay hắn cũng không về, làm sao đây? Anh có mật khẩu nhà của hắn, nhưng hắn không có đó cũng khó làm. Tôi ngạc nhiên khi nghe vậy. Hóa ra Đại Khang cũng là đang lừa dối. Chắc bây giờ anh ta đang gọi điện thoại cho Tiểu Tam. Còn nữa, anh ta sao lại biết mật khẩu nhà tôi được chứ? Chính là lúc này, tôi lén gửi tin nhắn lừa gạt vào trong nhóm bóng rổ, gửi trực tiếp đến nhóm đó. Các huynh đệ ơi, tình huống khẩn cấp, giúp tôi gọi cảnh sát. Phòng 1404, tiểu khu 13 của Thiên Lang là hàng xóm của tôi. Người đàn ông đã rớt người phụ nữ rồi. Tôi nhìn rõ một một, nhưng tôi không thể gọi cảnh sát, xin hãy giúp. Không phải trò đùa. Sau khi gửi đi, tôi chỉ cầu xin một trong số họ không ngủ. Một người cũng được. May mà, lập tức, người anh em có biệt danh là Lão Cao trong nhóm đã trả lời tin nhắn của tôi. Đừng đùa nữa. Gọi điện lừa cảnh sát là tội lớn đó. Phải vào ngồi tù mấy ngày đó. Cậu có thể gửi tin nhắn, tại sao không thể gọi cảnh sát? Tôi không muốn giải thích, tôi đang ở dưới gầm giường của hung thủ. Lời giải thích này cho thấy tôi đang ngoại tình. Tôi đã có một suy nghĩ, tạo ra một lý do không tính là quá thông minh. Điện thoại của tôi hỏng rồi, không bắt được sóng. Nhìn thấy giết người, chân tôi mềm nhũn, căn bản là không dám ra ngoài. Nếu không cho tôi lên mạng, báo cơ Sian Assad cũng được. Thật sự có án mạng sao? Vậy bạn đừng vội, tôi sẽ gọi 110 ngay đây. Nhìn thấy tin nhắn này, tôi lập tức thả lỏng ra rất nhiều. Bây giờ tôi chỉ cần giấu nó, chờ cảnh sát đến là được rồi. Cái gì? Lão Vương cậu ta ở nhà. Điện thoại của cậu ta bị hỏng, không thể gọi cảnh sát. Cậu ta còn thấy tôi rớt người rồi sao? Chuyện gì vậy? Trong nhóm WeChat đó của tôi, có người lập tức chuyển tin nhắn tôi gửi cho người thứ ba. Tôi hơi run cầm điện thoại lên mở WeChat, mới phát hiện tôi đã bị đuổi khỏi nhóm rồi. Nhưng tôi vẫn có thể xem lịch sử trò chuyện. Hóa ra sau khi Cào Lão đồng ý giúp tôi báo cảnh sát, nhóm chủ Lão Trương khu đột nhiên nói, đừng giúp cậu ta, đừng trúng kế. Lần trước tôi đều bị cậu ta lừa báo cảnh sát giả, rắc rối lớn lắm.
Tôi sẽ đuổi anh ta ra ngoài một đêm. Hãy để cậu ta suy nghĩ. Tôi hiểu rồi. Là lão Trương nói. Tôi vội vàng kéo ra ngoài, nhấp vào ảnh đại diện của Cao lão, đang muốn tiếp tục báo cảnh sát giúp tôi. Đèn bên ngoài đột nhiên tắt. Tôi ngạc nhiên, lập tức tắt màn hình. Ngăn ánh sáng điện thoại di động tiếp xúc với tôi. Đã mất điện rồi. Tôi sẽ khởi động. Mọi người lên đây đi. Phải xử lý ngay. Thì ra là hắn làm mất điện. Nhưng hắn ta muốn khởi động cái gì? Lúc đó tôi bỗng cảm thấy, sau khi xác nhận hắn không có động tác nào khác, tôi lại lặng lẽ mở khóa điện thoại. Điện thoại không có tín hiệu. Đại Khang lẽ nào có thiết bị chặn tín hiệu không? Ý anh ấy nói khởi động là cái này. Sự việc có thể phức tạp hơn tôi nghĩ. Ví dụ, người trợ giúp của Đại Khang rõ ràng không chỉ là một mình Tiểu Tam. Một ví dụ khác là một người bạn tốt của tôi quen với chủ nhóm. Vừa vặn quen biết tình nhân của Đại Khang. Thật là trùng hợp, không thể nào mà trùng hợp được như vậy. Đại Khang, chúng tôi đến rồi 1402 đúng không? Sau đó tôi nghe thấy tiếng động lạ này. Âm thanh này sột soạt, hình như là từ cái loa. Là bộ đàm, họ thậm chí còn chuẩn bị cả bộ đàm. Người nói chuyện kia nghe như lão Trương. Nhanh như vậy đã đến cửa nhà tôi rồi, có vẻ như cậu ta đang đợi dưới nhà tôi. Đây là một mạng lưới lớn như thế nào? Mục đích là gì? Mật khẩu khóa cửa là 850.705. Sinh nhật người phụ nữ của cậu ta. Cậu vào cẩn thận chút, bây giờ tôi sẽ xử lý xác của Tiểu Mai. Tôi nhanh chóng tắt màn hình điện thoại. Suýt nữa thì quên mất, thi thể của Tiểu Mai vẫn còn nằm trên sàn nhà. Tôi nín thở, quay đầu lại nhìn về phía Tiểu Mai. Luôn quan sát nhất cử nhất động của Đại Khang bất cứ lúc nào. Tiểu Mai vẫn đảo mắt và thè lưỡi. Và cổ của cô ấy bị bóp gãy xương, trở nên vừa mềm vừa dài, trông thật kỳ lạ. Vừa rồi là tôi hoa mắt sao? Đôi mắt của Tiểu Mai lại lóe lên một chút ánh sáng. Tôi bị dọa ra một cái hết hồn, suýt nữa thì lên tiếng. Chẳng lẽ cô ấy chưa chết? Hay là nói cô ấy đang oán giận tôi? Chuyện gì vậy? Đầu của cô ấy đang cử động. Cả người tôi đều ngạc nhiên, mồ hôi lạnh ướt đẫm lưng. Nhìn kỹ lại, hóa ra là Đại Khang đang kéo cô ấy đi. Tôi lau mồ hôi lạnh trên đầu, lặng lẽ thở ra một hơi. Tôi định trong thời gian Đại Khang mang Tiểu Mai đi xử lý, tiến hành tự cứu lấy mình. Ngay khi tôi di chuyển cơ thể, khi sắp ra khỏi giường, bên ngoài có tiếng bộ đàm. Đại Khang, bên trong không có người. Tôi và chị dâu cùng nhau tìm khắp nơi rồi, hoàn toàn không tìm thấy. Lão Trương nói chị dâu hẳn là ám chỉ Tiểu Tam kia. Xem ra cô ta cũng đã sớm ở dưới nhà tôi chờ rồi. Ba người bọn họ đang làm cái quái gì vậy? Thậm chí còn ngắt điện, dùng đồ để chặn tín hiệu. Tôi không tin, tất cả chỉ là để rước tôi và Tiểu Mai đơn giản vậy thôi ư? Nhưng trên người tôi còn có những thứ đồ gì có giá trị sao? Đại Khang có vẻ rất tức giận, ném Tiểu Mai xuống đất. Dựa theo giọng nói, anh ta không còn ở trong phòng nữa rồi. Tôi nhanh chóng dán sàn nhà từ dưới gầm giường bò ra. Tìm rõ một chút. Vừa rồi cậu ta không phải đã gửi tin nhắn nói rồi sao? Chắc chắn không phải để làm mê hoặc cậu. Chỉ số thông minh của cậu ta, đánh chớt cũng sẽ không phát hiện ra có gì sai với cậu đâu. Không phải đâu, chồng. Có gì đó không ổn. Em tạm thời không nghĩ ra được tại sao trước đây lão Vương không báo cảnh sát, không có sóng điện thoại. Chắc chắn là giả. Em nghĩ chỉ có một khả năng thôi. Đó là anh ta không phát ra âm thanh. Anh nói xem có thể có khả năng đó không? Lão Vương đang trốn trong phòng của anh. Tôi ngạc nhiên, vội vàng đứng lên nhìn xung quanh. Cửa sổ, tôi vội chạy về phía cửa sổ. Kích thước này tôi có thể leo ra ngoài. Tôi không nghĩ được nhiều nữa, phải làm gì sau khi leo ra ngoài. Bởi vì tôi nghe thấy bên ngoài cửa Đại Khang nói làm sao có thể. Anh ngu đến vậy sao? Căn phòng đó nhỏ quá, có thể trốn cái gì? Mặc dù anh ấy không kiên nhẫn, nhưng lại tiếng bước chân chậm rãi đó lại đang đi về hướng phòng. Tôi nhanh chóng trèo ra khỏi cửa sổ. Cũng may ngoài cửa sổ có rèm cửa. Tôi bám người vào mé tường bên cạnh. Như này thì không thể nhìn thấy tôi trong phòng. Tầng 16, bên ngoài gió lại còn thổi. Tôi chỉ nhìn xuống một cái, chân tôi mềm nhũn cả ra. Nhưng ở trong phòng thì chắc chắn sẽ chết. Tôi chỉ có thể trốn ở đây cược một ván thôi. Cuối cùng tôi nghe thấy tiếng Đại Khang đang lục tung khắp phòng lên, hòa cùng với những tiếng mắng chửi của anh ta. Địch mẹ, trốn đây rồi, trong tủ quần áo sao? Địch mẹ, lẽ nào là ở dưới gầm giường sao? Đã nói là không có, chắc chắn cậu ta không ở trong căn phòng này. Hai người tìm kỹ chút đi, thời gian không đợi ai, sắp đến 12 giờ rồi. Họ sẽ rớt tôi trước 12 giờ đêm sao? Đây là hạn chế gì?
Võ Linh, thi thể của Tiểu Mai biến đâu mất rồi ấy? Vừa rồi tôi lôi cô ta ra khỏi phòng và để ở phòng khách rồi mà. Vào phòng lục soát 2 phút mà thôi. Là hai người lên đây mang đi rồi sao? Tất nhiên là không rồi, chúng em vẫn ở dưới này. Không phải anh đã rớt cô ta rồi sao? Làm sao có thể biến mất được chứ? Nghe cuộc trò chuyện của họ, tôi nhớ đến Tiểu Mai vừa nhìn thấy. Điều cần trạng thái của cô ấy đã. Trong mắt cô ấy có ánh sáng. Chẳng lẽ cô ấy thật sự giả chớt thôi? Bên ngoài tòa nhà có gió thổi hù hù vù. Nghĩ đến Tiểu Mai có thể giả chớt, chân tôi càng mềm hơn. Đại Khang, có phải bên anh có vấn đề gì không? Ngươi thật sự là Đại Khang sao? Đề mày mài, không phải anh luôn theo dõi Lão Vương sao? Sao lại nghi ngờ tôi? Cẩn thận với tất cả, phải được xử lý trước 12 giờ đấy. Cái đó là gì vậy? Chuyện gì vậy? Bên đó vẫn không có bất kỳ phản hồi nào. Chắc anh ta đã sang nhà tôi rồi. Đây là một cơ hội tốt. Tôi run rẩy bò vào phòng, hít thở không khí. Mặc dù không biết nhà tôi xảy ra chuyện gì, cũng không biết Tiểu Mai có phải là chớt thật không, nhưng lúc này tôi chỉ muốn chạy trốn. Tôi lao ra khỏi cửa, đang nghĩ đến việc chạy về phía cửa. Nhìn lên thì thấy bên ngoài cổng có một bóng đen từ từ tiến vào. Là ai? Vẫn là Lão Trương. Tim tôi bắt đầu đập loạn lên. Dù là ai, tôi cũng sẽ gặp rắc rối. Hóa ra là Tiểu Mai. Có lẽ không hoàn toàn là Tiểu Mai. Cô ấy không ngừng bước đi, động tác rất chậm, như thấy ma vậy. Đầu tôi trống rỗng. Theo bản năng trở về phòng ngủ, khóa cửa lại. Tiểu Mai thật sự là giả chớt sao? Đại Khang họ cũng có lẽ là đã chớt rồi. Hơn nữa dáng vẻ của Tiểu Mai như thế này, có lẽ tôi cũng bị dọa chớt. Tôi đang tìm kiếm trong phòng ngủ có công cụ gì để phòng thân. Dựa vào đèn flash điện thoại, tôi lục tung tủ trong phòng. Lúc đó tôi tìm thấy một chiếc cặp màu đen không thuộc về nơi này. Tôi không thể không mở nó ra. Bên trong là một số tài liệu giấy, một số thậm chí còn rất cũ, giống như các hiện vật được khai quật. Tôi lật xem từng tờ một. Đột nhiên tôi vô tình nhìn thấy một tờ giấy trên, đó là ảnh của Tiểu Mai. Tôi rút nó ra để xem, đó là một hồ sơ ca bệnh mà bệnh viện đã để. Cái gì? Tiểu Mai đã chết từ lâu rồi, đã chết 1 năm trước rồi. Vậy cả tháng nay tôi ngủ với ai? Chẳng lẽ Tiểu Mai vừa nãy không phải là xác chết giả, mà cô ấy vốn không phải là người? Điều đó có ý nghĩa, có lẽ Đại Khang không hề giết vợ mình, mà là muốn giết người không thuộc về nhân loại như Tiểu Mai mà thôi. 3 người bọn họ có lẽ không phải người xấu, nhưng tại sao họ lại muốn giết tôi? Hay là vì tôi ngủ với Tiểu Mai không? Cho nên họ nghi ngờ tôi bị nhiễm bệnh, cũng không phải là người. Tôi mang theo nghi ngờ tiếp tục xem xét thông tin. Đê mày, cô ta chạy đến đây rồi. Đừng sợ cô ta chỉ là một xác chết biết đi mà thôi. Không phải anh nói bóp cổ cô ta là được sao? Sao cô ta lại còn có thể biến thành bộ dạng này? Nửa tiếng nữa là đến 12 giờ rồi. Sắp hết thời gian rồi. Hóa ra họ đều ổn. Vậy nếu tôi giải thích rõ ràng cho Đại Khang họ, tôi là người bình thường, liệu họ có để tôi đi không? Chặt đầu cô ta xuống. Hai chúng ta giữ cô ta. Em mau đi lấy dao làm bếp cũng được. Nghe âm thanh, Lão Trương và Đại Khang hẳn là đã chế ngự được Tiểu Mai rồi, và bảo Tiểu Tam đi lấy dao làm bếp rồi. Xem ra tôi hiểu lầm Đại Khang rồi. Người vợ thực sự của anh, Tiểu Mai, đã chết hơn 1 năm rồi. Người tôi luôn cho rằng là Tiểu Tam thực ra mới là vợ hiện tại của anh ấy. Tôi mở cửa và chạy ra ngoài. Đúng lúc gặp chạm mặt vợ của Đại Khang cầm dao làm bếp từ nhà bếp đi ra. Cô ấy bị sốc. Tôi hét lên, đưa tôi con dao. Tôi biết cách làm thế nào để tiêu diệt Tiểu Mai. Đúng vậy, thông tin trong tối công văn vừa rồi đã nói với tôi tất cả sự thật. Giờ đây tôi cần phải làm gì đó. Vợ Đại Khang đứng ngơ tại chỗ, mà trong phòng khách cách đó không xa, Đại Khang và Lão Trương đang giữ chặt Tiểu Mai. Căn bản không có thời gian cho những gì xảy ra ở đây. Tin tôi đi, tôi không phải ma. Tôi có thể giết Tiểu Mai để chứng minh cho 3 người xem. Tôi lấy dao làm bếp, quay người đi về phía phòng khách, giữ chặt cô ấy lại. Tôi vừa hét vừa đi về phía họ. Nhưng thực ra tôi đang nhắm vào cổ của Lão Trương. Chỉ cần rớt chót Lão Trương, cho hề tối nay có lẽ đã kết thúc an toàn rồi. Cuối cùng cậu cũng xuất hiện rồi. Gần như cùng lúc, cổ tôi đột nhiên bị một sợi dây thừng siết lại. Nằm xuống cho tôi ngã xuống đất. Đau quá. Tôi đã nói rồi, chúng đều là song sát, chắc chắn sẽ không bỏ lại đồng đội của mình đâu. Hóa ra tất cả đều là một ván cờ. Thì ra họ để cho Tiểu Mai giả chớt, chỉ để dụ tôi ra. Không sai, những thông tin trong tối công văn vừa rồi cho tôi biết mọi thứ. Âm dương song sát, ban đầu là 900 năm trước, một đôi uyên ương mệnh khổ thời Bắc Tống. Do bất công phải chịu trong cuộc sống, bị tra tấn đến chết. Sau khi chết,
sự oán giận mạnh mẽ biến thành âm dương song sát, làm ác trên nhân gian, mà mỗi 300 năm, sát khí sẽ dần dần suy yếu, năng lực song sát cũng bị suy yếu. Lúc này song sát sẽ bị ép vào luân hồi. Sau khi chịu được bước vào vòng luân hồi, chúng sinh trở lại làm người. Mà nếu như trước 12 giờ đêm trong vòng luân hồi, tin ra mộ cặp đôi, có sinh thần và họ cũng đều phải là những chàng trai, cô gái còn trẻ, rất chót họ và chiếm hữu thân thể, thì có thể thoát khỏi luân hồi, tiếp tục lang thang ở nhân gian. Tiểu Mai và tôi chính là âm dương song sát trong truyền thuyết. Đúng vậy, tôi và Tiểu Mai mới là bên xấu xa. Mà Lão Trương dường như rất người tàn nhẫn và đuổi theo chúng tôi. Đại Khang, họ mới là người là thay trời hành đạo. Hôm nay là tôi và Tiểu Mai, đây lần cuối cùng của ngày cuối cùng để trốn thoát vòng luân hồi. Xin nữa, chỉ xin nữa thôi, miễn là trước 12 giờ tối nay, tôi và Tiểu Mai sẽ nhập vào và chiếm hữu cơ thể của Đại Khang và vợ anh thì ấy, có thể thoát khỏi vòng luân hồi. Nhưng lúc này tôi đã bị Lão Trương và Đại Khang trói chặt lại, ném bên cạnh Tiểu Mai chờ họ xử lý. Lão Trương nhìn chúng tôi, anh có biết tôi đã tìm hai người bao lâu không? Hãy kết thúc nó ngay hôm nay đi. Hy vọng hai người buông bỏ oán hận, làm người tốt. Anh ấy lấy một pháp khí từ trong túi ra, xoay xoay động cơ, đột nhiên trong phòng liền bị một trận hồng quang bao phủ. Tôi nhìn thoáng qua Tiểu Mai đã chớp, tuyệt vọng nhắm mắt lại chờ đợi số phận đến. Đột nhiên tôi nghe thấy một tiếng khó chịu, sau đó là tiếng người ngã xuống. Tôi không thể không mở mắt, nhưng thấy vợ Đại Khang đang cầm một cây gậy bóng chày, mà Lão Trương lại ngã dưới chân cô ấy. Chuyện này là gì sao đây? Ha ha ha, lúc này Đại Khang đột nhiên bật cười, mọi thứ đều nằm trong tầm kiểm soát của tôi. Tôi nhìn mọi thứ trước mắt, trong đầu liên tục xuất hiện một loạt dấu hỏi. Vì sao vợ Đại Khang đột nhiên tấn công Lão Trương? Lão Trương không phải đến giúp anh ấy cùng nhau tiêu diệt tôi và Tiểu Mai sao? Và tại sao tôi không chớp? Rốt cuộc là chuyện gì đang xảy ra vậy? Đại Khang quay sang nhìn một tôi không nói gì cả, chỉ hăm âu một tiếng. Bỏ đi, nhìn cậu cũng là một tên sắc chớp. Vậy thì để cậu chớp rõ ràng hơn tí. Cũng coi như là cảm ơn cơ thể của cậu. Cơ thể tôi? Đúng vậy, tôi và cô ấy mới là âm dương song sát. Đại Khang chỉ về phía người vợ đang cười. Cái gì? Vậy tôi và Tiểu Mai. Cậu và Tiểu Mai chỉ là bị tôi đã cho thêm chất gây ảo giác vào trong bữa ăn của cậu thôi, dẫn đến nhầm lẫn trí nhớ mà thôi. Không có cách nào khác, ai bảo sinh thần của hai người giống y với sinh thần của chúng tôi. Để thoát khỏi một kiếp luân hồi khác thì cần phải nhập vào một cơ thể mới. Tôi đã để mắt đến các cậu hơn 1 tháng trước, theo dõi các cậu. Nhân lúc các cậu về nhà không chú ý đã nhìn trộm mật khẩu, đột nhập vào nhà của cậu. Khóa mở. Bỏ chất gây ảo giác vào nước và các loại đồ ăn trong nhà của hai người. Sau đó, trong khi hai người đang ngủ, mỗi đêm đều ở bên cạnh tai hai người nói bạn và Tiểu Mai là ký ức của người yêu. Hai người là hàng xóm, lại đều là sống một mình, là do một chút tình cờ, không có chuyện gì xảy ra thì rất thuận lợi khiến hai người yêu nhau. Ha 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 ha, Đại Khang không nhịn được đã kể hết ra những kế hoạch tuyệt vời, rồi ở đó tự mãn, cười phá cả lên. Để theo dõi tốt hơn nơi ở của hai người, tôi chỉ có thể hy sinh bản thân để giả vờ là chồng của Tiểu Mai, rồi đi vào. Mọi thứ diễn ra tốt đẹp hơn tôi nghĩ. Ha ha ha, chồng, anh thật giỏi. Một bên Đại Khang vợ, một mặt sùng bái nhìn Đại Khang. Nhưng mà chồng à, lát nữa chúng ta sẽ chiếm hữu hai người bọn họ. Sau khi đạt được sự bất tử, hắn nên xử lý như nào? Cô ấy chỉ muốn nói đến Lão Trương. Anh ta, đương nhiên là rớt rồi. Anh ta biết quá nhiều rồi. Bất tử, cái gì mà bất tử? Tôi nhịn không được mở miệng hỏi. Đó là cái đó, vợ Đại Khang, một mặt đắc ý chỉ pháp khí trên sàn nhà. Lão Trương tội nghiệp vẫn chưa biết gì. Miễn là anh ta làm theo cách chúng ta đã nói trước đó. Pháp khí có thể tăng cường năng lực vô hạn của chúng ta, làm cho chúng ta có được bất tử, không cần phải trải qua luân hồi nữa, ha ha ha. Nói xong cô ấy liền xoay người khởi động cơ thể, trong mắt có tia sáng. Ánh sáng đó, nó giống như những gì tôi nhìn thấy trong mắt của Tiểu Mai vậy. Tôi vô thức nhìn Tiểu Mai bên cạnh. Trong mắt cô ấy lúc này cũng lần nữa sáng lên một chút ánh sáng. Một giây sau cô ấy lại động miệng, nói bằng một giọng rất kỳ lạ. Thực ra, lúc đó tôi đã nhìn anh rồi. Lúc đó, nghĩa là khi tôi trốn dưới gầm giường, cô ấy đã nhìn chằm chằm vào tôi rồi. Tôi nhìn chằm chằm vào Tiểu Mai bị chiếm hữu trên mặt đất, không nói nên lời. Mặt của Đại Khang hổ đá vào Lão Trương ngã ở dưới đất.
chế nhạo Hammer một tiếng. Thật sự muốn cảm ơn sư phụ đó của cậu. May là hắn chớp đột ngột, không có thời gian để dạy cậu cách loại bỏ chúng tôi. Nhưng mà nói ra thì, sao anh lại dám chứ? Học thuật không tốt, còn dám giả vờ mạnh mẽ. Tôi lạnh cống nằm trên mặt đất. Đại Khang, không, cái kia Dương Sắt khinh thường nhìn tôi một cái, không kiên nhẫn nữa, được rồi. Tôi cũng không nói nhảm với cậu nữa, sắp đến lúc rồi. Cậu ngoan ngoãn chịu chết đi. Anh ấy dùng một nụ cười từng bước đến gần tôi, đưa tay ra và lau cổ tôi thật mạnh. Tôi cảm nhận được sức mạnh ngày càng mạnh mẽ của anh ta. Sự nghẹt thở dữ dội bắt đầu khiến tôi vô cùng đau đớn, nhưng không thể hét lên. Một nỗi tuyệt vọng sâu không thể nói lên lời. Tôi dần cảm thấy chóng mặt. Tôi mơ hồ nhìn thấy lão Trương, hình như là từ từ đứng lên, một đao đâm vào cái tên âm sát kia. Chỉ nghe thấy tiếng cô ta ngã xuống đất không thể chống trả. Dương Sát nghe được động tĩnh phía sau, dừng động tác trong tay, quay lại nhìn. Cậu làm gì vậy? Dương Sát nhìn nửa kia ngã xuống đất hét lên. Thay trời hành đạo. Lão Trương nghiêm nghị trả lời. Dương Sát sửng sốt một chút rồi lại cười. Hem, chỉ tiếc là đã quá muộn rồi. Người rất nhanh sẽ biết thế nào là tuyệt vọng. Vậy sao? Lão Trương không vội vàng nhìn đồng hồ treo trên tường. Dương Sát nhìn theo tầm mắt của anh ấy. Thời gian chỉ đúng 12 giờ. Đột nhiên Dương Sát kêu lên đau đớn. Chuyện gì vậy? Dương Sát hùng dữ, biểu cảm khó hiểu hỏi. Người đã làm cái gì rồi? Lão Trương nghe hỏi vậy liền cầm pháp khí ra. Ánh mắt sắc lạnh nói. Anh nghĩ tôi thật sự ngu ngốc như vậy sao? Sẽ bị anh lừa sao? Pháp khí xoay theo hướng, có thể siêu độ các ngươi vào luân hồi. Xoay ngược sẽ tăng sức mạnh vô hạn của các ngươi, để các ngươi có được sự bất tử, đúng không? Ngươi, ý thức sự tình đã bại lộ. Dương Sát cười khổ nhìn xuống dưới có chút không cam lòng, hỏi lại lão Trương vì sao nhiều năm như vậy các người không chịu buông tha cho chúng tôi. Tại sao? Tôi còn phải hỏi các người đấy. Tại sao lại làm tổn thương người vô tội trên thế gian? Năm Xuân Hòa, Bắc Tống, 1124, mưa lớn thành lũ lụt. Vô số dân thường phải di rời, năm 1359. Năm đầu tiên của Triều Nguyên, hàng chục tiểu bang và quận. Lúa không hạt nào gặt được, người chết hàng nghìn người, năm 1642. Sông Hoàng Hà vỡ bờ, sinh linh đồ thán. Có cần tôi nói thêm không? Những thảm họa này, không phải chính là các ngươi dùng sát khí dẫn đến thế gian sao? Các ngươi làm ác vô số trên đời này, chỉ để chứng minh tình yêu của ngươi. Ngươi còn dám hỏi ta tại sao? Lão Trương nói xong câu đó, Dương Sát trầm mặc. Dừng ở đây thôi. Kết thúc tất cả thôi nào. Hy vọng các người kiếp sau sẽ làm người tốt. Nói xong Song Sát liền tan biến, dần dần biến thành một chùm khí. Tôi mang theo nỗi sợ hãi về sống cuộc sống còn lại, nhìn mọi thứ trước mắt. Phải mất một thời gian dài mới tỉnh lại và nhìn về phía Lão Trương. Không thể không hỏi, cậu đã biết từ trước. Lão Trương gật đầu, từ từ mở miệng giải thích mọi nghi ngờ trong lòng tôi. Sư môn của tôi là những người tu hành đã săn lùng Song Sát qua nhiều thế hệ. Một năm trước sư phụ tôi đột nhiên phát bệnh. Còn chưa có thời gian để dạy tôi tất cả những thứ liên quan tới bản lĩnh của Song Sát, ông chỉ để lại pháp khí này và vội vàng qua đời. Thời gian đang đến gần, Song Sát lại một vòng luân hồi. Mặc dù tôi vẫn chưa hoàn toàn hiểu được cách sử dụng pháp khí, nhưng ý nghĩ bỏ lỡ cơ hội này sẽ phải đợi thêm 300 năm nữa. Ít nhất bây giờ tôi có thể lặng lẽ đi theo dõi họ, nắm bắt chuyển động tiếp theo của họ. Cho nên tôi cùng với các sư đệ sau khi lo hậu sự xong, rồi xuống núi tìm kiếm Song Sát. Bởi vì lúc này Song Sát đang suy yếu, pháp khí cũng chỉ có thể đại khái cảm ứng được chúng đang ở khu phố này. Tôi chỉ có thể bày một sạp xem phong thủy ở tiểu khu, nhìn chằm chằm vào động tĩnh trong tiểu khu. Có một lần, một người đàn ông tên là Đại Khang đến tìm tôi, nói gần đây nhà họ có vẻ bị ma ám. Lúc đầu tôi thực sự đã trúng quỹ đạo của Đại Khang, cứ tưởng bạn và Tiểu Mai là Song Sát. Thông tin trong chiếc cặp màu đen đó là cố ý cho các cậu xem đó, mục đích là để hướng dẫn bạn vào đêm cuối cùng xuất hiện cùng nhau, bắt được tất cả các cậu. Có một lần ban đêm tôi đưa anh ta đi ăn khuya uống rượu. Sau khi hắn say rượu, mặt lộ ra vẻ tham lam nhìn chằm chằm vào pháp khí của tôi. Pháp khí này nên quay như này. Hắn ta cố gắng dạy tôi sử dụng pháp khí. Tôi đưa pháp khí cho hắn. Hắn vô thức lùi về phía sau một chút. Mặc dù động tác không rõ ràng, nhưng vẫn bị tôi nhìn thấy rõ ràng. Điều này làm tôi nghi ngờ. Đại Khang chỉ nói là hắn ta đọc được các tư liệu trên mạng, muốn giúp tôi cùng nhau tìm cách chế ngự Song Sát. Nhưng trên đời này ngoại trừ sư môn của tôi, lại có người biết về Song Sát.
Nó là thông tin tìm kiếm trên mạng, rõ ràng là không thể. Tôi nhất thời không hiểu, thân phận thật sự của Đại Khang là gì. Vì không muốn đánh rắn động cỏ, tôi giả vờ cũng uống say rồi, thay đổi chủ đề. Sau khi trở về, tôi liên tục loay hoay với pháp khí. Vô tình phát hiện, nó không chỉ có thể xoay theo hướng mà Đại Khang nói, thậm chí còn có thể xoay ngược lại. Lúc này một suy nghĩ đáng sợ hơn dần dần hiện lên trong đầu của tôi. Sau đó tôi lặng lẽ theo dõi Đại Khang. Cứ vài ngày hắn lại đột nhập vào nhà anh. Khi đi ra, luôn lén lút vứt đi một cái túi nhựa màu đen. Tôi mở túi nhựa ra, hóa ra là chiếc cây ảo giác đã được sử dụng rồi. Nó càng chắc chắn hơn về những phỏng đoán trong lòng tôi là đúng. Nhưng bất đắc dĩ, một mình tôi không đủ để đối đầu với họ. Chỉ có thể tính toán, chờ ngày này đến. Sau đó dự định hợp với hai người, cùng nhau chế ngự chúng. Không ngờ là hắn lại vội vàng như vậy. Trực tiếp giết Tiểu Mai, muốn để âm sát chiếm hữu trước. Mặc dù tôi phẫn hận, nhưng đến lúc này cũng chỉ có thể bình tĩnh, tiếp tục kế hoạch của mình. Khi sắp xếp trận pháp, tôi nhân lúc Đại Khang không chú ý, lặng lẽ xoay pháp khí theo hướng khác. Điều đó đã ngăn chặn âm mưu của họ. Nói đến đây, anh ấy nhìn tôi và Tiểu Mai đã chớt, thở dài, tiếp tục nói, hy vọng kiếp sau họ sẽ làm những người lương thiện. Lão Trương nói tôi rơi vào trầm mặc rất lâu. Tôi liếc nhìn cô em gái vô tội chết thảm bên cạnh, nước mắt lặng lẽ rơi xuống. Đúng vậy, kết thúc rồi. Tất cả đã kết thúc rồi.